Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những tập tiếp theo của đấu phá thương khung, như các bạn cũng đã biết, sau khi lấy mạng Hồng Thần, Tiêu Viêm đã bị tứ trưởng lão của Phong Lôi Các là Bắc Trầm Vân truy đuổi. Đáng tiếc, trong trận chiến đó, chẳng những không bắt được Tiêu Viêm, lão còn địa yêu khôi đánh cho bầm dập. Còn Hồng Lập, cha của Hồng Thần, hắn ta truy đuổi thì bị Tiêu Viêm cho ăn Phật nộ hỏa liên rồi một đập đánh cho tàn phế. Đen đủi hơn, khi Hồng Lập gọi người cha già của mình tới, Tiêu Viêm lại dùng kế khiến Hồng Thiên Khiếu buộc phải cứu Hồng Lập. Nhưng cơ hội đó, Tiêu Viêm liền thi triển khai sơn ấn đánh về phía Bắc Trầm Vân, khiến tên kia trọng thương, nạp giới cùng một ngón tay bị khôi lỗi bẻ gãy. Xong việc, Tiêu Viêm liền bỏ chạy. Thế nhưng, lão gia hỏa kia vẫn kịp lưu lại một đạo ấn ký trên người Tiêu Viêm, đợi khi thương thế hồi phục, lão sẽ đuổi theo. Không lâu sau, Tiêu Viêm chạy tới một hang động và nấp ở đó. Từ trong nạp giới của Bắc Trầm Vân, anh ấy đã lấy được Tam Lôi Huyễn Thân, cuốn công pháp trấn tông của Phong Lôi Các. Nghiên cứu một hồi, Tiêu Viêm liền bế quan khu trừ ấn ký mà Bắc Trầm Vân lưu lại. Tuy vậy, chưa kịp làm xong thì hai lão gia hỏa kia cùng chục gã đấu hoàng đã tìm tới. Thế nhưng, Tiêu Viêm cũng chẳng ngại. Ngay lập tức, lấy ra địa yêu khôi, Tiêu Viêm liền dùng nó cầm chân Hồng Thiên Khiếu. Còn mình, anh ấy mượn lực lượng Thiên Hỏa Tôn Giả giúp thực lực tăng lên đến bát tinh đấu tông. Chỉ một trưởng duy nhất đã đánh cho Bắc Trầm Vân, một gã tứ tinh đấu tông phải trọng thương rồi sau đó phải tự bạo. Thấy đồng đội tự bạo, Hồng Thiên Khiếu hắn liền bỏ chạy. Đến lúc tên kia rời đi, Tiêu Viêm phát hiện linh hồn Bắc Trầm Vân nấp trong gốc cây. Ngay lập tức, anh ấy liền dùng hấp lực hút nó ra rồi một tay bóp nát. Không lâu sau, Tiêu Viêm tiếp tục tìm một nơi vắng vẻ ẩn nấp. Trao đổi một chút với Diệu lão, Tiêu Viêm cũng liền lấy Hoàng Cực Đan ra và ăn nó. Theo thời gian đan dược đi vào, cứ thế Tiêu Viêm vượt qua thất tinh rồi tiến vào bát tinh, cuối cùng là dừng ở cửu tinh đấu hoàng. Chỉ còn một chút nữa, cánh cửa đấu tông đã ở rất gần. Làm xong mọi thứ, Tiêu Viêm quyết định tìm không gian trùng động để rời đi thì phát hiện Phong Lôi Các đang truy nã mình, đồng thời đem Hàn gia giam lỏng làm mồi nhử chờ mình tới. Cảm thấy bằng hữu vì mình mà chịu thiệt, Tiêu Viêm quyết định không đi nữa. Ngay sau đó, tới trang viên Hàn gia, Tiêu Viêm liền một hơi đem hơn chục cường giả đấu hoàng đập tan trong cơn mưa tầm tã. Thế nhưng rất nhanh, ba tên trưởng lão của Phong Lôi Các là Phong, Lôi, Điện rất nhanh đã tới. Không lâu sau, Hồng Thiên Khiếu cũng có mặt. Còn đám người Phong Lôi Các rất nhanh để Hồng Thiên Khiếu cầm chân địa yêu khôi, ba lão gia hỏa kia cùng 23 tên đấu hoàng và 46 tên đấu vương liền kết thành cửu thiên lôi ngục trận, đem một tầng hào quang cao ngút trời giam Tiêu Viêm ở bên trong. Thấy vậy, Tiêu Viêm không lùi mà tiến, một con hỏa lang khổng lồ hiện ra liền đập bay công kích của đám người kia. Tuy nhiên, như thế vẫn là chưa đủ, Tiêu Viêm buộc phải đánh nhanh thắng nhanh, bởi thế không chần chừ, anh ấy liền dung hợp ba loại dị hỏa. Nhất thời, trước ngực Tiêu Viêm, một luồng năng lượng khủng bố đã ngưng tụ lại. Thấy thế, phía đối diện, ba lão gia hỏa kia cũng lập tức ngưng tụ một quả cầu lôi địa khủng bố. Chỉ tích tắc sau, một đóa hỏa liên kinh người đã xuất hiện. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền cầm hỏa liên ném thẳng vào tâm trận, hòng phá vỡ trận pháp. Thế nhưng, ba lão gia hỏa kia vẫn ngoan cố. Từ trong tay bọn họ, một chiêu cửu thiên lôi ngục lôi thần chi nộ tung ra. Nương theo đó, lôi điện hóa thành một nắm đấm, mang theo sấm sét đánh tới. Trong khoảnh khắc hỏa liên va chạm cùng quyền trưởng kia, lôi điện ầm ầm gào thét như lôi thần phẫn nộ, một vụ chấn động kinh thiên bạo phát. Sau đó chỉ trong tích tắc, nắm đấm kia đã vỡ nát, hỏa liên cứ thế bay đến tâm trận. Lúc này, ba lão gia hỏa kia nhận ra thì lập tức kêu gọi mọi người hủy trận. Đáng tiếc, tất cả đã muộn, khi hỏa liên đánh vào tâm trận, một vụ nổ rung trời mang theo sức mạnh khủng bố bạo phát. Cứ như thế, trận pháp bị phá, đám trưởng lão Phong Lôi Các toàn bộ đều bị thương nghiêm trọng. Ngay lập tức, ba lão gia hỏa kia liền định chuồn đi. Đáng tiếc, ép Tiêu Viêm phải khổ chiến há có thể nói chạy là chạy. Mang theo ánh mắt lạnh lùng, Tiêu Viêm liền xuyên không gian chặn bọn họ lại. Sau đó một quyền tung ra, Tiêu Viêm liền đập mạnh lên người bọn họ, khiến ba tên kia thổ huyết. Nhân cơ hội đó, Tiêu Viêm cũng liền lấy đi nạp giới trên tay bọn chúng. Thấy vậy, ba lão gia hỏa kia không dám quay lại, một đường thi triển tốc độ nhanh nhất chạy mất mật. Từ trong nạp giới, Tiêu Viêm liền lấy ra ba bản công pháp Tam Thiên Lôi Huyễn Thân, sau đó cất nó đi, anh ấy liền hướng về phía Hồng Thiên Khiếu. Thấy vậy, tên kia liều mạng, nhất thời toàn bộ lực lượng liền đánh lên địa yêu khôi, hòng tìm được chạy thoát. Đáng tiếc, có địa yêu khôi còn thêm Tiêu Viêm, chỉ tích tắc sau, hắn đã bị đánh bầm dập. Đến lúc này, tên kia liền tính kế làm hòa. Thế nhưng, Tiêu Viêm lại ghét hắn nhất, bởi thế anh ấy lại tiếp tục đánh. Đối diện với công kích của Tiêu Viêm, tên kia quyết định tự bạo đồng quy vu tận. Tiếc thay, Diệu lão đã ra tay, linh hồn của ông liền công kích phá nát linh hồn của tên kia. Thấy vậy, Tiêu Viêm liền thu linh hồn và thể xác đối thủ lại. Sau đó, nói vài lời với người Hàn gia, Tiêu Viêm liền rời đi, để lại chỉ sự kinh hãi cho mọi người. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!